chiến. Chúng mày vẫn cười, nhào nụ cười tao sự chà đạp là động lực để tao vượt qua hết. Có chuyện thế này chúng mày không rờ người sao Joker, thật ra chỉ kể câu chuyện của AS. Suốt sau năm tao nỗ lực chúng mày gato bộc lộ tính thú lên. Vị trí số 1 tao vẫn ngồi vững thì như thằng bưng bô hay là lại tính bú phim. Trận đấu tiếp theo sẽ gặp một đối thủ lớn, phải nói thực sự là rất nặng ký. Nếu là người khác thì sẽ nói như thế, chứ với tao thì gặp Cao Bạch như quà tặng. Ý là một người cũ của AFK, gặp thành viên cũ lại càng hay. Dù 72 phép thần thông biên hóa, tao cũng nằm trong lòng bàn tay.